Có mặt không hài lòng của nó rồi. Kiểu như là cái cục xương này của nó mà tự nhiên đưa cho ba ăn á, vậy vậy á. Cho mẹ có ăn xíu con. Nhan. Rồi. Nhưng con nhan. Cha để mẹ ăn nha. Trời lấy tay vịn lại nó chứ, ghét chứ trời. Có mặt ổng mặt hơn cả thế giới kìa. Có mặt giận lẫy kìa, có ánh mắt kìa. Trời thấy ba ăn kiểu ngon lành dễ sợ luôn á. Nãy con ăn nhiều rồi. Lấy cục khác cho Viu ăn nè Viu à. Không chịu đâu. Viu lấy cục khác cho con nha. Nó không thèm đâu. Nó thích cục này à. Tối nào cũng cầm bây giờ bọn nó gặm hết trơn á, sướng gì đâu luôn á, kiếp chó gì mà sướng như trời, kiếp trước ở ác kiếp này cho làm chó mà cuối cùng làm chó cũng sướng luôn. Mày xin nè, để nó đi. Ê bà kia bà cho ăn mà cầm trong tay đàng hoàng chứ bà luyện gì đó hả? Miệng nha chóp chép dễ ghét quá. Thương. Thương si. Kiểu gì tôi cũng có nè. Ăn đi, có rồi ăn đi, con ăn đi. Có rồi con ăn đi. Để mẹ ăn nha. Biểu có, Biểu ăn đi. Biểu thích hộp này à hả? Có mẹ đang ăn mà con. Có mẹ đang ăn, để mẹ ăn nha. Để mẹ ăn. Sắp rồi, sắp rồi. Sắp rồi. Ê, thằng này. Để mẹ ăn con. Yeah. Bi lu ra, bi lu ra đi. Giỏi, bi giỏi. Nó thì mà ăn đâu thích dành cho mẹ nó thôi, nó có ăn đâu. Thằng này lúc nào cũng vậy đó. Mẹ nó nhường cho nó quá trời rồi. Cái thằng kia nó hổn quá đi. Cho xem nè. Giỏi. Chị ơi, chị ăn nha. Rồi trời, thương không? Nhìn thương. Sao mà ông kìa, cái mặt bánh bèo kìa, biêu bóng, bông biếu,
cái mặt sắp chửi rồi đó. Nè. Đừng có mỏi nha, cho tiếp tiếp gai không? Sắp chửi mẹ nó rồi đó. Trời, tướng đô to ngon ghê. Biêu ơi. Biêu ơi Biêu, cái mặt giận hơn kìa, thằng chó kia. Biêu. Cho Biêu nè. Cái mặt nó chó chó kìa. Trời, tay chân cơ bắp đẻ không? Chú trẻ ơi. Trời, mặt kìa, ôi trời ơi, mặt kìa. Ôi trời ơi, mặt. Cái mặt kìa. Cái con cục mới nè. Nè, cái con cục mới luôn nè. Ở thềm. Cục này chưa có nước miếng gì hết sao ăn. Trời ơi, chứ điều tao gặm được, tao gặm giùm mày luôn á, Biêu à. Cái con rất là mặt kìa. Cái mặt kìa. Thấy bị ý ra mặt dễ, dễ nai liền à. Mặt mới chửi, mới chửi tôi đây. Chứ giỏi. Đi nè. Đau tay tôi. Có một xíu mà gặm đâu rồi gặm. Ông nội.